Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị tuyển tập những mẩu chuyện ngắn về tình mẹ, nghe mà rơm rớm nước mắt. Quý vị thân mến, mỗi khi nhắc về mẹ, chắc hẳn trong lòng mỗi người không ai không xao xuyến, bồi hồi. Bởi mẹ chính là người đã nuôi ta khôn lớn từng ngày, vượt qua bao gian lao vất vả, khó khăn của cuộc đời. Sáng nay khi xuống lầu đi làm, tôi buột miệng: "Mẹ ở nhà, con đi làm đây." Tôi khựng lại nhớ ra là bà mất rồi. Tôi nhìn lên bàn thờ thắp nén nhang rồi đi. Như vậy là tôi đã đứng về phía những người không còn mẹ. Thằng con tôi 16 tuổi tối qua đi học về, lao cái xe đạp vào nhà, la to từ ngoài cổng vào: "Chào bà nội, con đi học về." Thằng nhóc cũng khựng lại. Huống gì kẻ quá nửa thế kỷ sống với bà, đâu dễ gì điều chỉnh một thói quen đã trở thành mãn tính. Vẫn biết tử sinh là lẽ thường, nhưng trước cái chết của người thân, chẳng có nỗi đau nào giống nỗi đau nào. Tôi không nói đến tình thương của con cái đối với cha mẹ ai nhiều hơn ai, nhưng tôi biết một điều: những người con sống với mẹ chung một mái nhà, khi mất mẹ sẽ có cảm giác mất mát lớn vô cùng. Thời gian chung sống càng dài, cảm giác đó càng lớn. Cảm giác mất mát lớn là vì thế, hụt hẫng vì thói quen bỗng nhiên mất đi. Mẹ tôi năm nay 93, thuộc hàng đại thọ rồi. Ai trong chúng ta dám nghĩ mình có thể bước đến mức đó. Bà bị huyết áp cao, đôi khi viêm phổi, suy tim lai dai. Nhưng bà mất không phải vì những bệnh đó, mà là vì tuổi già. Cách đây 3 tháng, bà bỗng nhiên chán ăn và rồi chán uống nước. Cơ thể vẫn có nhu cầu nước nhưng bà không thấy khát. Cơ thể vẫn cần nhu cầu thực phẩm nhưng bà không có cảm giác đói. Bác sĩ nói chắc chỉ còn vài tháng nữa thôi. Một người có nghề khoa học thực phẩm như tôi đâu có dễ gì bỏ cuộc. Tôi làm riêng thực đơn cho bà, sao cho uống ít nhất và dễ uống nhất, nhưng tạm đầy đủ chất bổ dưỡng cần thiết: sữa bắp, sữa đậu xanh, Milo, Ovaltine, nước ép trái cây. Bà ngán sữa, thỉnh thoảng mới độn thêm một chút Ensure. Nhưng điều khó khăn nhất vẫn là làm sao cho người già ngán ăn sợ uống, chịu dùng số thực phẩm ít ỏi đó. Ép uống có khi bà hất tay giận dữ. Mỗi lần như thế, uống nhiều lắm chỉ được tầm 50ml. Có lần bí quá tôi phải xài tới mật ong, nhưng bà cũng chỉ được nửa thìa. Đôi lần tôi tự hỏi, có cần phải tạo thêm phiền muộn cho người già đang ở ngưỡng cửa về bên kia thế giới như vậy chăng? Nhưng liệu có thể đành lòng nhìn bà hao mòn dần như vậy không? Mọi người phải thay nhau giả vờ hỏi chuyện ngày xưa với bà. Khi bà vui thì đưa ly ra. Dụ ngày không được thì dụ đêm. Thức tâm tình với bà cũng chịu uống chút ít. Có ngày cả ngày không hết nửa ly trái cây. Tôi rớt nước mắt. Mẹ muốn bỏ con bỏ cháu đi sao? Bà cầm lấy tay tôi, ngước mắt nhìn như van xin. Mẹ sợ ăn, sợ ói. Người già ngán ăn sợ uống, dường như sống trong thế giới khác, đâu phải thế giới của logic y học với đầy đủ lý lẽ. Bà sống trong thế giới trầm lặng, bên ngưỡng cửa, về với ông bà, về với cội nguồn. Còn gì để mất, còn gì để sợ, chỉ còn lòng thương yêu con cháu. Và nếu sợ điều gì, đó là sợ bị bỏ rơi. Có người bên cạnh, có người hỏi han là sức sống còn được níu kéo. Nhưng trong sâu thẳm, tôi vẫn không sao chấp nhận mẹ tôi ra đi chỉ vì không ăn uống. Rồi có lần tôi giả vờ giận bà bỏ đi. Ra ngoài đường móc điện thoại gọi thằng con dụ bà uống tiếp thì bà uống. Chắc sợ thằng con bỏ đi thật. Mỗi lần dụ được bà uống, các con tôi đều gọi điện cho tôi để khoe thành tích. Có ngày bà uống đủ tiêu chuẩn, nhưng rất thường là không. Nhưng mấy cái thủ đoạn vặt này cũng chẳng xài được lâu. Truyền dịch không phải là giải pháp tốt cho người già,
dù là dung dịch muối đẳng trương, dịch gluco hay dịch đạm, vì rất dễ gây sốc tim, sức tim bơm không nổi. Nhưng ông bạn bác sĩ nội khoa dường như cũng máu với tính lì lợm của tôi. Cài máy đo huyết áp, vừa đo vừa truyền dịch khoảng 1/3 chai là ngưng, miễn sao có nước. Cách vài ngày lại truyền như thế, hôm thì đạm, hôm thì đường. 29 Tết, mồng 1 Tết cũng truyền, đánh du kích để giành giật với tử thần là vậy. Suốt mấy tháng trời, tôi sống với chút hy vọng mong manh đó, biết đâu bà sẽ biết đói và biết khát lại. Nhưng tuyệt vọng thì nhiều, mỗi ngày tuyệt vọng chồng lên tuyệt vọng. Mỗi sáng thức dậy thấy yên tĩnh, nghĩa là bà còn sống. Tôi nhủ thầm, như vậy là mình còn có cơ hội chiến đấu thêm 24 giờ nữa. Ngày qua ngày như thế. 2 ngày cuối cùng, đôi mắt bà tinh sáng lạ thường. Bà thường nắm chặt tay tôi, nắm chặt lắm. Tay kia chỉ vào bụng bà, hàm ý mẹ đẻ con ra, rồi chỉ vào ngực bà, hàm ý thương lắm. Bà cũng làm như thế với các cháu. Bà ra đi nhẹ nhàng, lúc đó cả nhà còn thức. Dọn dẹp nhà và thay quần áo cho bà xong, tôi quỳ xuống, vái bà ba lạy, tạ ơn sinh thành dưỡng dục. Ngày mai tang lễ, tất cả với tôi chỉ còn là thủ tục. Ba tôi mất sớm, mẹ tôi là người đàn bà không biết chữ, bán xôi dạo, nuôi tôi ăn học. Nay kiến thức tôi đủ để đứng trên bục giảng đường đại học, nhưng kiến thức dù to lớn đến đâu cũng chỉ là phương tiện, chỉ có tấm lòng đơn sơ mới tạo ra nhân cách. Tôi chợt thấy mình nhỏ bé, quá nhỏ bé so với bà. Thư này tôi chỉ gửi đến những thân hữu còn mẹ, như một chút chia sẻ thay cho lời cảm tạ. Các bạn còn cơ hội, còn tôi thì không. Hết rồi. Tôi không còn phải sợ hãi mỗi khi nghe tiếng chuông điện thoại, mà tôi nơm nớp lo rằng đó là cuộc gọi từ nhà tôi. Có những đêm rủ rỉ nói chuyện với mẹ, tôi mới chợt hiểu ra tâm tư của người già sắp sửa ra đi, khác xa với lý lẽ khôn ngoan của sự đời. Thuốc men hay thực phẩm là thứ yếu, niềm vui quan trọng hơn nhiều, dù chỉ là nụ cười héo hắt trên môi họ. Một cái gật đầu của người già sắp về bên kia thế giới là dấu hiệu của sự thỏa mãn. Để làm cho họ gật đầu thì tiền bạc, quyền lực hay lý luận khoa học trở thành vô nghĩa. Chỉ có tấm lòng và sự kiên nhẫn của chính bạn mà thôi. Tôi đã hiểu ra, nhưng lại mải mê vật lộn với thần chết. Và chính cái khôn ngoan đã ngăn trở tôi tiếp cận trọn vẹn với niềm yêu thương của mẹ, với những điều đơn sơ mà mẹ tôi cần nhất. Tôi nhớ lại đôi mắt của mẹ mình nhìn tôi như van xin. Mẹ sợ ăn, mẹ ói. Tôi úp mặt vào đôi bàn tay. Tôi biết mình đang day dứt. Xin các bạn đừng như tôi. Thời gian là liều thuốc tiên, giúp tôi thân thiện hơn với lẽ tử sinh, không chỉ của mẹ tôi mà của chính tôi nữa, tự nhiên như giọt rượu tan vào ly nước. Tôi nhận được nhiều mail từ độc giả, đa số các mail ấy là từ mấy thằng bạn già cùng cảnh ngộ. Những mail này tuy ngắn ngủi, choạch choạc, không có dấu, mà sao mặn quá chừng. Đừng tưởng trái tim già băng giá với những ký ức nhạt nhòa xa xưa về mẹ. 20 năm trước, ông tổng giám đốc công ty tôi mất mẹ. Lúc đương quyền, ông đem mẹ vào Sài Gòn ở với ông. Khi ông về hưu, bà đòi về quê ở vùng ngoại ô Hà Nội và mất ở đó. Tôi đến thăm khi ông trở lại Sài Gòn được vài tháng. Tuổi già được về sống với những năm tháng cuối đời, rồi mất nhẹ nhàng như thế thì còn gì bằng. Tôi an ủi. Mất mẹ tớ cứ cảm thấy như thiếu thiếu thế nào ấy. Thiếu cái gì? Thì tớ muốn trồng giàn bầu hay giàn mướp ở sau nhà cho mát. Trồng cây nào khác hay hơn, vì tớ sợ kiến.
Tớ vẫn hay hỏi bà những câu lặt vặt như thế. Tớ sinh ra ở quê, nhưng có sống ở quê đâu. Bây giờ bà mất, tớ chả biết hỏi ai cả. Hồi đó tôi chưa quá 40, còn mẹ thấy cái thiếu thiếu của ông đúng là lầm cầm. Mấy chuyện vặt đó hỏi đâu chẳng được. Bây giờ thì tôi mới cảm nhận được cái thiếu thiếu của ông là thế nào. Tôi có thằng bạn hồi trung học, tay này hay quậy phá, thầy cô giàn trời. Trường đuổi học mời phụ huynh đến thông báo. Mẹ nó đến đứng khoanh tay như người phạm tội, nhẫn nhục nghe thầy tổng giám thị trút cơn thịnh nộ. Tội thằng con gần nửa tiếng đồng hồ. Mẹ nó chảy nước mắt. Nhà cháu nghèo, chạy cơm từng bữa cho anh em nhà nó có cái ăn. Nhà cháu lại không biết chữ, biết thế nào mà dạy nó. Nhờ thầy cô thương đến mà dạy dỗ. Đuổi học thì nó học ở đâu? Ra trường tư thì làm gì có tiền. Tôi chăm sự nhờ thầy thương cháu, roi vọt cho cháu nên người. Để rồi tối về nhà cháu răn đe nó ạ. Cơn thịnh nộ trôi qua, dường như thương cảm với người đàn bà quê mùa trước mặt. Thầy tổng giám thị rồi cũng bỏ qua. Tôi và thằng ông Mãnh đó lấp ló ngoài văn phòng theo dõi. Nó cười hi hí khi biết mình tai qua nạn khỏi. Chưa kể hôm sau nó hớn ha hớn hở. May quá, bà già tao giấu biệt chuyện này với ông già, nếu không thì... Nó tiếp tục quậy phá, nhưng kín đáo hơn. Quậy phá cho đến khi vào lính vẫn còn, nên lãnh củ đều đều. Lần này thì chẳng ai nhẫn nhục thay cho nó. Hôm rồi thằng ông Mãnh về nhà sau ca làm đêm ở Mỹ. Ngồi uống rượu một mình, lướt net, đọc được bài cá bống kho tiêu nào đó trên mạng. Gọi phone cho tôi từ Mỹ, nói rằng tự nhiên nhớ mẹ, rồi khóc hu hu qua điện thoại. Cả đời tao làm khổ bà già. Bà già bệnh, tao bận việc, cứ hẹn lần, không về chăm sóc được. Bà già mất, tao về không kịp nhìn mặt. Tiền bạc bây giờ thì có ích gì đâu. Mẹ nó mất cũng gần 10 năm rồi. Càng quậy phá, càng mềm nhũn, nguôi ngoai gì nổi. Mẹ tôi mất hồi đầu năm. Thấy tôi buồn, thằng bạn học rủ về quê nó ở Châu Đốc chơi cho khuây khỏa. Chén thù chén tạc, say túy lúy, cả bọn chệnh choạng kéo nhau đi hát karaoke. Thằng bạn cầm micro: "Xin giới thiệu với các anh em Châu Đốc, thằng bạn tôi đây ở Sài Gòn vừa mất mẹ. Tôi xin hát tặng nó bài Bông Hồng Cài Áo." Rồi nó say sưa hát, động tác biểu diễn như một ca sĩ chuyên nghiệp. Bỗng nhiên giọng hát run run, nó khóc nấc lên. Cách đây 2 năm tôi về Châu Đốc dự đám tang của mẹ nó. Nó hát cho tôi hay hát cho nó? Chuyện đến đây tôi lại nhớ khi còn trọ học ở Huế. Tôi có anh bạn lớn tuổi hơn, đang học bên trường y. Anh hòa đồng vui tính, máu me văn chương, nhưng cuộc rượu nào cũng có tật. Đủ độ ngà ngà anh cáo lui ra về. Lần hồi rồi tôi phát hiện ra, nếu cho anh ôm đàn hát một bài duy nhất, được khóc nấc lên đôi lần, thì anh có thể ngồi chơi đến sáng đêm với anh em, bạn bè. Bài hát đó là Bông Hồng Cài Áo của Nguyễn Thế Mỹ. Có thằng con nào, dù có làm tới ông dì vĩ đại đến đâu đi nữa, lại trưởng thành dưới con mắt của mẹ mình đâu chứ? Ai cũng vậy, tuổi càng cao càng dễ quên chuyện trước mắt, nhưng càng nhớ chuyện xa xôi. Tuổi đời tình đời chả biết rồi. Nay nhớ về mẹ, thấy mình còn biết bao nhiêu điều thiếu sót và day dứt. Cứ giá mà. Chuyện cũng lâu nhưng tôi liên tưởng mình từng đọc cuốn sách văn học Nga hồi học 12. Chuyện có tên đề hình như là 20 phút với một thiên thần, kể về một người đàn ông rời xa gia đình, xa mẹ hiền để mưu sinh. Anh quyết tâm làm cho được thật nhiều của cải để về giúp mẹ. Do số tiền kiếm được khó khăn nên anh lần nữa chưa về. Đến khi có đủ số tiền để về thì mẹ anh không còn nữa. Đau buồn thế là anh bỏ nhà lang thang với bó tiền kiếm được trên tay chẳng biết làm gì. Và sau đó hình như anh ta đến một điểm công cộng gần đấy, hét lớn là ai cần số tiền lớn ấy thì anh sẽ cho ngay. 20 phút sau,
Có một người đàn ông khác đến vì anh ta đang cần số tiền lớn ấy. Nhìn người đàn ông cho tiền mình, anh cứ ngỡ đó là một thiên thần. Có lần vào siêu thị, thấy bày mấy chai nước mắm cỡ nhỏ 30ml, đạm cao, giá đắt tiền. Tôi liền mua 5-6 chai mang về biếu mẹ. Anh thì thầm: nước mắm thượng hạng đấy, mẹ đừng dùng nêm nếm, để chấm với rau bí thôi. Thế là bà giữ kỹ mấy chai nhỏ xíu đó, mỗi ngày dùng một ít. Không quên khoe với mấy bà hàng xóm: nước mắm thượng hạng, thằng con mua biếu. Bẵng đi thời gian, tác giả cao hứng nếm thử nước mắm. Trời đất như muốn sụp khi anh biết mình bị bịp. Anh phát cuồng: ăn học làm gì, bằng cấp làm gì, mà mua chai nước mắm cho mẹ cũng không nên thân. Vậy mà cũng bày đặt đi dạy, đi viết sách viết báo. Anh nài nỉ mẹ đổi nước mắm khác ngon hơn. Bà gạt đi, bảo nước mắm này ngon, anh biết gì mà rộn lên. Bà vẫn cứ tiếp tục dùng, vẫn tiếp tục khoe với mấy bà hàng xóm, mà không bao giờ cho họ nếm thử. Chuyện khác, lần này không phải là thằng già, mà là bà già. Tôi có cô bạn người Ý trạc tuổi. Mỗi lần về Milan, ra nghĩa trang thăm mẹ, mang theo thỏi chocolate ngày xưa bà thích ăn, mà cô ta cũng thích nữa. Bẻ chocolate cùng ăn với cái bóng mẹ. Chocolate Tây thay cho nhang đèn ta, cũng chỉ là tấm lòng. Mẹ cô ta mất cũng 10 năm rồi. Lại có thằng có thức ăn hay trái cây nào hay hay, lại mang để trên bàn thờ mẹ. Và đặc biệt chỉ thích món ăn lấy từ bàn thờ mẹ. Khách đến chơi thân thiết lắm mới mang đồ cúng mẹ xuống đãi. Hỏi vì sao? Thì cũng như hồi xưa bà cho mình ăn vậy, có đồ gì ngon cũng để dành cho mình. Có thằng 6 bó rồi, xách xe ra khỏi nhà vẫn bị gọi lại quên mang nón bảo hiểm. Mùa mưa, trời chưa mưa ngồi một chỗ, nhưng vẫn gọi với thằng con nhớ mang theo áo mưa. Tôi có thằng bạn trẻ người Đức chừng 50 tuổi, ra ngoài đường cũng bị bà già vịn theo kiểu đó. Alex quên mang dù. Thằng này lúc nào cũng tự hào vì còn có mẹ. Nó khoe: từ hồi tôi qua Việt Nam, mẹ tôi lấy làm lạ vì tôi quan tâm tới bà khác xưa nhiều lắm. Bà vui. Alex làm ăn ở Việt Nam hơn 12 năm rồi. Bông hồng đỏ hay bông hồng trắng cho ngày của mẹ đối với tôi chỉ là biểu tượng, chẳng ép phê gì. Ký ức về mẹ dù gần hay xa mới là điều nhức nhối. Tuổi càng cao càng dễ quên chuyện trước mắt, nhưng càng nhớ chuyện xa xôi. Tuổi đời tình đời trải miết rồi. Nay nhớ về mẹ, thấy mình còn biết bao nhiêu điều thiếu sót và day dứt. Cứ giá mà. Hồi nhỏ đọc Nhị Thập Tứ Hiếu, có chuyện lão lai giả khú đế ra rồi mà còn làm trò hề, giả vờ té ngã như con nít để mẹ cười. Tôi thấy ông này giễu dở. Bây giờ tôi muốn giễu dở như ông cũng không được. Nụ cười của người già, dù là móm mém, dù là mù lòa nghễnh ngãng, nhớ lại sao thấy hiền quá. Nhớ tận đáy lòng, day dứt và ân hận là thế. Làm sao thời gian có thể lùi lại để ngồi giã trầu đấm lưng và chiêm ngưỡng nụ cười móm mém. Nụ cười của mẹ già không phải là nụ cười vì tiền bạc, vì chén cơm manh áo, vì quyền bính thế gian. Đó là nụ cười mãn nguyện khi con cháu ở bên mình vẫn chưa quên mình. Các bạn trẻ hẳn có nhiều cơ may còn mẹ. Hãy biết trân trọng và tận dụng thời gian bên mẹ. Cũng như tôi ngày xưa, cách biện minh dễ nhất là bận việc và hẹn lần. Thời gian chẳng quay trở lại và cũng chẳng làm nguôi ngoai nỗi nhớ đâu. Những giọt lệ già mà nhớ mẹ như nuốt ngược vào tim, mặn biết chừng nào. Quý vị thân mến, đúng là những câu chuyện, những câu văn của Vũ Thế Thành cứ ám ảnh tôi.
bởi những gì rất thật, rất giản dị mà sâu sắc. Tóc tôi đã bạc quá nửa, rồi sẽ đến ngày phải ra đi. Không biết ở cảnh giới khác hai mẹ con có gặp nhau không? Nếu gặp nhau thì có nhận ra nhau không? Tôi chắc mẹ tôi sẽ nhận ra tôi. Bà nhận ra tôi bằng trái tim muôn kiếp của người mẹ. Còn tôi cũng nhận ra mẹ tôi. Tôi nhận ra bà từ bản năng của một thằng ăn hại. Thôi thì đó cũng là niềm an ủi, bởi có người mất mẹ nhưng có mẹ để nhớ. Có những người không biết mặt mẹ từ lúc chào đời.